Xin chào tất cả các bạn. Mọi người có còn nhớ gì trong điều khoản 4.1 mà ở video trước mình nói không? 4.1 là điều khoản hiểu về bối cảnh của tổ chức. Tức là hiểu về hai cái, đó là vấn đề bên trong và vấn đề bên ngoài. Ồ, nhớ bài vậy à? Bình thường lười lắm mà. Dạo này chăm chỉ học thế. Bây giờ đang dịch bệnh, công việc khó khăn. Tôi mà không chịu học thì không đáp ứng được trình độ. Sếp mà đuổi thì có mà cặp đất mà ăn đúng không ạ? Mà video trước là Lam Plus chỉ nói đến yêu cầu mà thôi, chứ chưa nói gì về cách thỏa mãn yêu cầu này. Ồ thế à? Vậy trong video này là Lam Plus sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đơn giản và phổ biến nhất mà các công ty và tổ chức đang làm để đáp ứng yêu cầu của 4.1 này. Chúng ta cùng bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back. Ôn lại bài một tí nhá. Điều khoản 4.1 là điều khoản đầu tiên của bộ tiêu chuẩn ISO 9001 này. Nó bắt công ty phải hiểu bối cảnh của tổ chức. Khoan, bối cảnh của tổ chức là gì mà ông rất hay nhắc đến ở trong các video thế nhỉ? Bối cảnh của tổ chức, nếu mà muốn biết chi tiết thì ông có thể xem playlist về ISO và các định nghĩa cần phải biết thì sẽ rõ. Còn ở trong video này, phần 4.1 hiểu về bối cảnh của tổ chức thì có hàm ý là quan tâm đến vấn đề bên trong và bên ngoài ảnh hưởng đến chất lượng và kinh doanh của tổ chức, như là ở trong video trước mình đã trình bày rồi. Vấn đề bên trong của tổ chức thường là các vấn đề gì đấy? Vấn đề bên trong ấy thường là các chủ đề kiểu như là các hoạt động của tổ chức này, loại hình sản phẩm dịch vụ này, chính sách này, năng lực này. Thôi, nếu thế thì sẽ nhiều lắm. Vấn đề của một cá nhân đã nhiều dã man con ngang rồi, như là bạn trai, bạn gái, tình cảm, học hành, gia đình, tiền bạc này, uống gì đến một tập thể, một tổ chức. Như vậy thì phải làm sao cho hợp lý nhỉ? Để thỏa mãn yêu cầu vấn đề bên trong ấy, hay là vấn đề nội bộ ấy, không phải là liệt kê hết các vấn đề là được, mà mục đích của nó là yêu cầu tổ chức phải xác định được điểm yếu và điểm mạnh thông qua việc liệt kê này. Điểm mạnh là gì đấy? Điểm mạnh kiểu như là sở trường, lợi thế của bạn, cái mà khi nhắc đến ấy, bạn rất tự tin rằng mình làm được một cách ngon lành. Còn điểm yếu thì sao? Ngược lại thôi, cái gì mà bạn không biết ấy, không rõ về nó ấy, không rõ cách làm ấy, động đến là bạn cảm thấy lúng túng, không biết xử lý thế nào ấy, đó chính là điểm yếu. Ồ, hay quá ta. Thế ông Lulu có điểm mạnh, điểm yếu gì nhỉ? Tôi thì có điểm mạnh là đẹp trai, học giỏi, đào hoa. Có điểm yếu là trí nhớ không tốt lắm. Sao lại trí nhớ không tốt? Tôi thấy ông nhớ bài tốt phết mà. Nhưng mà tôi không nhớ rõ nhà tôi có bao nhiêu cái ô tô, bố tôi có bao nhiêu căn biệt thự không ạ? Điểm yếu của ông dã man thật. Thế La ơi, hóa ra vấn đề nội bộ bên trong ấy là tìm xem điểm mạnh, điểm yếu à? Đúng rồi. Nếu như ông xác định được điểm mạnh, điểm yếu thì ông sẽ thỏa mãn yêu cầu xác định vấn đề bên trong này. Chỉ cho tôi và mọi người cách làm đi. Ông dùng công cụ gì thế? Có rất nhiều cách khác nhau, nhưng ngày hôm nay tôi sẽ chỉ cho mọi người cách đơn giản nhất, đó là phương pháp SWOT. SWOT á? Nghe có vẻ lạ nhá. SWOT được viết tắt theo 4 từ, đó là Strength, Weakness, Opportunity và Threat. Mẹ, ông biết tôi là dốt tiếng Anh lắm mà. Chơi tôi à? Dịch ra là điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội và nguy cơ. Chữ S, chữ W, O, T hợp thành chữ SWOT, tên của phương pháp này. Dùng SWOT kiểu gì thế ông? Đầu tiên, bạn lấy cho mình tờ giấy A4 và một cái bút. Chia tờ giấy ra làm 9 phần như thế này, rồi ghi các thông tin như sau: điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội, nguy cơ và các thông tin khác. Cứ theo cái bảng mình trình bày là được. Sau đó ông viết nội dung ở ô điểm mạnh rồi điểm yếu này, xuống bên dưới là điền cơ hội và mối nguy là xong. Nói thì dễ lắm, nhưng mà viết nội dung gì thì mới được chứ? Các nội dung thích hợp nhất thì ông có thể theo 16 chủ đề sau đây. Đó là các hoạt động của tổ chức này, năng lực này, cơ sở vật chất này, tri thức, nguồn nhân lực, văn hóa và vân vân. 16 chủ đề này ông không cần phải điền hết nhé.
Ông có thể lựa chọn những chủ đề nào phù hợp, ảnh hưởng trực tiếp đến mục tiêu chiến lược của hệ thống quản lý chất lượng mà thôi. Ôi thế à, tưởng viết hết vào thì dài lắm. Thế nguồn thông tin tôi lấy ở đâu thì hợp lý nhỉ? Bịa ra. Không, làm việc kiểu trẻ con à? Ông quên nguyên tắc số 6 của bộ tiêu chuẩn này à? Quyết định dựa trên bằng chứng. Ý là ông phải có số liệu, nguồn gốc đàng hoàng chứ. Mọi tổ chức có các kênh thông tin khác nhau. Cơ mò thông thường thì sẽ lấy từ tài liệu trong cơ cấu tổ chức này, giấy phép kinh doanh mà được nhà nước cấp này, các báo cáo này, bài đăng nói về doanh nghiệp có chất lượng thế nào, các tuyên bố liên quan đến sứ mệnh, tầm nhìn, hoặc là các phản hồi của nhân viên thông qua một cuộc khảo sát nhỏ nào đấy. Có ví dụ không Nala ơi? Ví dụ nhá, ông đang có vốn lớn và ông đang có công thức tạo ra được loại kem làm từ trái thanh long, gọi là kem thanh long đi. Ồ, giống như bánh mì thanh long à? Concept kiểu thế. Vậy là ông đang thuê cửa hàng to ở nhà thờ lớn gần Hồ Hoàn Kiếm để bán kem chẳng hạn. Ông sẽ phải điền vào bảng SWOT này như sau. Điểm mạnh của cửa hàng kem sẽ là về sản phẩm thì có thể là đó là một loại kem đang rất là đặc biệt và ông có độc quyền sở hữu nó. Địa điểm đó là gần vị trí Hồ Hoàn Kiếm này. Công nghệ thì ông sở hữu dây chuyền hiện đại, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm này. Còn điểm yếu của ông có thể liên quan đến nhân sự này, nhân viên rất là trẻ, chưa có kinh nghiệm này. Chính sách của công ty vẫn chưa phù hợp với khách hàng và nhân viên do mới được tạo. Giá thuê mặt bằng còn cao chẳng hạn. Cơ hội của ông sẽ là khách hàng đa dạng này, từ trẻ đến già thì đều có thể ăn được kem này. Sản phẩm được chế biến từ nông sản Việt đang được thị trường rất là quan tâm. À đúng rồi, người Việt dùng hàng Việt đang là câu khẩu hiệu hiện nay mà. Cho nên bánh mì thanh long mới ra mắt cái đã cháy hàng luôn rồi. Thế còn nguy cơ thì sao? Nguy cơ ở đây thì có thể là nhiều đối thủ cạnh tranh. Ngoài kem của ông ra thì có kem Tràng Tiền này, kem Hồ Tây này, vân vân. Ngoài ra đó là ăn cắp bản quyền chẳng hạn. Mùa đông thì số lượng khách hàng đến ăn cũng giảm đi. Mùa đông mà ăn kem đâu. Khi viết ra được thì ông đã thỏa mãn yêu cầu xác định vấn đề bên trong của tổ chức rồi đấy. Thế còn chỗ chiến lược SO này, WO này, ST, WT là gì thế? À, 4 ô đó thì sẽ phục vụ và thỏa mãn cho các yêu cầu khác của ISO 9001 này. Mình sẽ trình bày ở các video sau. Trước mắt thì cứ thỏa mãn yêu cầu xác định vấn đề bên trong của 4.1 này đã. Ok, vậy là vấn đề bên trong đã ổn rồi. Thế còn vấn đề bên ngoài thì chúng ta phải xử lý thế nào? Vấn đề bên ngoài thì chúng ta sử dụng phương pháp khác. Đó là phương pháp PESTLE, viết tắt là PESTLE. PESTLE á? Lại một phương pháp viết tắt như SWOT à? Đúng rồi, PESTLE viết tắt của 6 từ. Đó là Political, Economic, Social, Technology, Legal và Environment. Dịch ra là chính trị, kinh tế, xã hội, công nghệ, luật định và môi trường. Phương pháp này thì đơn giản hơn SWOT à? Các chủ đề nó liệt kê sẵn ra rồi còn gì? Đúng vậy, để thực hiện phương pháp này, bạn chỉ cần liệt kê các vấn đề bên ngoài theo đúng 6 chủ đề này là được. Cơ mà nhớ là các vấn đề phải liên quan đến mục tiêu, định hướng của hệ thống chất lượng nhé. Giống như SWOT, bạn cũng lấy một tờ giấy A4 ra. Lần này thì kẻ 6 cột nhé, cứ lần lượt mà điền thôi. Các bạn có thể nhìn theo bảng này, mình đã trình bày sẵn theo ví dụ về cửa hàng kem vừa nãy rồi. Mọi người có thể quan sát. Bây giờ thử phân tích về chủ đề chính trị nhé. Chính trị thì chính phủ cho phép kinh doanh thì bạn mới mở cửa hàng được phải không? Nhưng nếu bây giờ dịch Covid diễn ra phức tạp ấy, mà chính phủ ban bố chỉ thị giãn cách, thì bạn nghĩ vấn đề đó có ảnh hưởng tới mục tiêu chất lượng của bạn không? Có chứ, ảnh hưởng mạnh luôn. Mỗi bàn cách nhau 1 mét thì mất đi một nửa diện tích cửa hàng rồi. Chưa nói đến phải mua thêm tấm chắn bảo vệ này, rồi các thứ nữa. Đấy, nếu bạn bỏ qua thì có phải là một sự thiếu sót lớn không? Do vậy, bạn phải ngồi với một nhóm người có tri thức, có kiến thức tốt về tổ chức để tìm ra những vấn đề bên ngoài này. Ồ, thế thì tôi phải lập team ngay mới được. 5 chủ đề còn lại, kinh tế, xã hội, công nghệ, luật định, môi trường. Các bạn có thể làm tương tự như chủ đề chính trị vừa rồi. Mỗi vấn đề trong cái bảng này
thì mình chỉ lấy một hoặc hai cái ví dụ đơn giản thôi. Còn đối với công ty của bạn ấy thì có thể lấy nhiều hơn nữa sao cho đầy đủ, miễn là các vấn đề đó ảnh hưởng tới mục tiêu chiến lược của tổ chức. Vậy là với hai phương pháp SWOT và PESTLE thì bạn đã có thể xác định được vấn đề bên trong và bên ngoài một cách rất khoa học rồi. Các bạn mà cảm thấy khó khăn với hai phương pháp này ấy, thì cứ comment. Nếu thấy nhiều người yêu cầu, mình sẽ làm một video chuyên sâu hơn nữa chia sẻ về chúng. Câu mà trong yêu cầu 1.1 là xác định, sau đó theo dõi và xem xét các vấn đề bên trong và bên ngoài. Nhưng ở đây tôi thấy ông mỗi xác định thôi, không thấy theo dõi và xem xét, thì ông bỏ qua. Không phải bỏ qua đâu. Đối với yêu cầu theo dõi và xem xét thì trong ISO 9001 có các điều khoản sau nữa sẽ yêu cầu theo dõi và đo lường xem xét kỹ hơn cơ. Thế nên mà do không muốn trùng lặp ấy thì ở đây mình chỉ cần xác định là được. Bật mí nhé. Điều khoản 4.1 này liên quan đến 4.3 này, 5.1.1 này, 5.2.1a này, 6.1.1 và 9.3.1 nữa đấy. Nếu các bạn làm tốt 4.1 này ấy, xác định đầy đủ các vấn đề bên trong và bên ngoài thì các điều khoản sau sẽ đúng thôi. Còn nếu sai thì sai cả dây luôn phải không? Chứ còn gì nữa. Đầu xuôi thì đuôi lọt mà. Nếu các bạn có thắc mắc thêm về điều khoản 4.1 này nữa, vui lòng bình luận phía dưới. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.